Kính thưa các vị khách quý, kính thưa quý vị đại biểu, Ban tổ chức triển lãm quốc tế công nghiệp thực phẩm Việt Nam 2018 xin nhiệt liệt chào mừng và trân trọng cảm ơn quý vị đại biểu, các vị khách quý đã tới tham dự lễ khai mạc Vietnam FoodExpo 2018 ngày hôm nay. Excellency, distinguished delegates, ladies and gentlemen, the organizing board of Vietnam FoodExpo 2018 would like to give a warm welcome and sincere thanks to all distinguished guests who have accepted our invitation to attend the opening ceremony today here at Vietnam FoodExpo 2018. Triển lãm quốc tế công nghiệp thực phẩm Việt Nam Vietnam FoodExpo 2018 do Bộ Công Thương chủ trì, Cục xúc tiến thương mại trực tiếp thực hiện và phối hợp với các cơ quan liên quan trong và ngoài nước tổ chức. Sau một thời gian chuẩn bị tích cực, hôm nay triển lãm Vietnam FoodExpo 2018 chính thức khai mạc trọng thể tại Trung tâm Hội chợ triển lãm Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh. Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng, đánh dấu một sự phát triển mới đầy năng động của ngành công nghiệp thực phẩm Việt Nam. Vietnam FoodExpo 2018 is hosted by the Ministry of Industry and Trade of Vietnam and directly organized by Vietnam Trade Promotion Agency in cooperation with relevant domestic and international organizations. As a significant event, the exhibition is now officially open at Saigon Exhibition and Convention Center in Ho Chi Minh City, marking a new dynamic chapter of development for the Vietnamese food industry. Tới dự lễ khai mạc triển lãm ngày hôm nay, Ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu các vị khách quý. Ladies and gentlemen, it's a great honor to have the attendance of our distinguished guests today at this opening ceremony. Về phía Việt Nam, ông Đỗ Thăng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương. From the Vietnam side, we would like to introduce His Excellency Đỗ Thăng Hải, Vice Minister of Industry and Trade of Vietnam. Ông Vũ Bá Phú, Cục trưởng Cục xúc tiến thương mại. Mr. Vũ Bá Phú, Director General of Vietnam Trade Promotion Agency, Ministry of Industry and Trade of Vietnam. Ông Tạ Hoàng Linh, Vụ trưởng Vụ thị trường châu Âu Trung Mỹ, Bộ Công Thương. Mr. Tạ Hoàng Linh, Director General of the Department for the European and American Markets, Ministry of Industry and Trade of Vietnam. Ông Nguyễn Quốc Toản, Cục trưởng Cục Chế biến và Phát triển thị trường nông sản, Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn. Mr. Nguyễn Quốc Toản, Director General of Agro Processing and Market Department, the Authority, Ministry of Agriculture and Rural Development of Vietnam. Ông Phạm Xuân Đà, Cục trưởng Cục Công tác Việt Nam, Bộ Khoa học Công nghệ. Mr. Phạm Xuân Đà, Director General of the National Agency for Southern Affairs, Ministry of Science and Technology of Vietnam. Và đông đảo các quý vị đại diện các cơ quan bộ ngành, trung ương và địa phương. And all representatives of central and provincial governments. Về phía các khách quốc tế, Ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu. From the international guests, we would like to introduce Bà Esbeth Ackerman, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Vương quốc Hà Lan tại Việt Nam, đại diện cho quốc gia lãnh sự Hà Lan tham gia triển lãm Việt Nam FoodExpo 2018. Her Excellency Esbeth Ackerman, Ambassador of the Netherlands to Vietnam, representing the country of honor of Vietnam FoodExpo 2018. Ông Frick Bosena, đặc phái viên Bộ Nông nghiệp Tự nhiên và Chất lượng thực phẩm Hà Lan. Mr. Frick Bosena, Special Envoy for the Ministry of Agriculture, Natural and Food Quality of the Netherlands. Bà Rosaria Portel, đại sứ nước Cộng hòa Uruguay tại Việt Nam. Her Excellency Rosario Portel, Ambassador of Uruguay in Vietnam. Và các tổng lãnh sự các nước Indonesia, Italy, Malaysia, Cuba và Thái Lan. Consul Generals of Cuba, Indonesia, Italy, Malaysia and Thailand. Các đại diện cho các đại sứ quán, tổng lãnh sự quán các nước, cơ quan thương vụ và tổ chức kinh tế thương mại các quốc gia và vùng lãnh thổ tại Việt Nam. Ban tổ chức xin nhiệt liệt chào mừng và chân thành cảm ơn các doanh nghiệp Việt Nam và quốc tế đã tích cực hưởng ứng và tham gia triển lãm lần này. The organizing board would like also to express a special welcome to all representatives of the embassies, consulate generals, international economic and trade institutions in Vietnam, and all Vietnamese and international businesses that have actively participated in this exhibition. Nhân dịp này, Ban tổ chức xin trân trọng cảm ơn tổ chức hỗ trợ nhập khẩu, các nước đang phát triển Hà Lan, CBI, các đối tác trong và ngoài nước đang phối hợp với Cục xúc tiến thương mại tổ chức sự kiện quan trọng này. On this occasion, the organizing board would like to express our sincere appreciation to the Center for the Promotion and Import from the developing countries of the Netherlands, our supporters, sponsors, our local international partners,
that have been working very closely with Vietnam Trade Promotion Agency of the Ministry of Industry and Trade of Vietnam to organize this important event. Ban tổ chức sẽ nhiệt liệt hoan nghênh đông đảo các phóng viên, đại diện các cơ quan thông tấn báo chí, truyền hình trong và ngoài nước đã tới dự và đưa tin về triển lãm. Moreover, we would like to warmly welcome reporters, representatives of the press, television networks for coming and reporting on the exhibition. Kính thưa quý vị, năm nay, ban tổ chức rất hân hạnh được chào đón Hà Lan là quốc gia danh dự tại triển lãm. Sau đây, chúng tôi xin trân trọng kính mời bà INTEC, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Vương quốc Hà Lan tại Việt Nam, đại diện quốc gia danh dự của triển lãm có bài phát biểu. Ladies and gentlemen, it's such a great honor for us to have the Netherlands as a country honor at Vietnam FoodExpo 2018. Now, we would like to invite Her Excellency INTEC, the Ambassador of the Netherlands to Vietnam, to the stage to give a welcome speech. Vice Minister Khai, Director General Food, Excellencies, ladies and gentlemen, good morning to all of you. Xin kính chào các vị khách quý, đại diện cho Đại sứ quán Hà Lan, tôi xin rất vinh dự là có mặt tại đây tại buổi lễ triển lãm quốc tế công nghiệp thực phẩm tại Việt Nam ngày hôm nay. First of all, my big compliment to the fantastic performance that we've just seen. Really inspiring and a very good wake-up call for what is to be an excellent day. Cái lễ khai trương ngày hôm nay cũng như là tôi đã có dịp dạo quanh trong khuôn khổ triển lãm thực sự là một cái sự triển lãm ấn tượng và mang lại cái xúc cảm mạnh mẽ cho một cái buổi sáng đầu tiên ngày hôm nay. I'm delighted to be here with you in this marvelous and food-loving city. Tôi rất vui và vinh dự có mặt ngày hôm nay tại thành phố mà có rất nhiều niềm đam mê đối với ẩm thực. We are here together for the opening of a very special edition of the FoodExpo. Chúng ta có mặt tại đây ngày hôm nay để cùng khai trương cho cái phiên bản rất là đặc biệt của triển lãm quốc tế công nghiệp thực phẩm tại Việt Nam. It is special because the Netherlands this year is a country of honor, and we are delighted with this tasteful gift by Prime Minister Phúc to Prime Minister Rutte. Chúng tôi vinh dự và tự hào khi mà nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trở thành quốc gia danh dự, Hà Lan trở thành quốc gia danh dự của triển lãm quốc tế ngày hôm nay. And it's extra special because this year, as the Vice Minister knows, the Netherlands and Vietnam, we are celebrating 45 years of bilateral diplomatic relations. Và đặc biệt hơn nữa là năm nay là năm kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Hà Lan. Our countries have a very long and strong relationship in agriculture and food security, and I feel privileged that the Netherlands today and tomorrow and thereafter can present what we can offer to Vietnam's ambition to contribute to the food security challenge and the food security ambition the country has both nationally, regionally and globally. Việt Nam và Hà Lan là đối tác rất là lâu đời và quan trọng với Việt Nam, đặc biệt là trong lĩnh vực và an ninh lương thực. Chúng tôi tự hào và vinh dự có mặt tại đây ngày hôm nay cùng với đoàn các công ty, các chuyên gia từ Hà Lan cùng hỗ trợ và tổ chức có mặt tại đây trong 4 ngày triển lãm, trình bày cũng như là triển lãm và giới thiệu thực phẩm, ẩm thực, nghệ thuật ẩm thực của Hà Lan. This FoodExpo is showing that Vietnam will manage that ambition. Its fertile land, its decisive people, and above all, its food culture will support that. Và đặc biệt hơn nữa là khi mà Việt Nam và Hà Lan có mối quan hệ lâu dài, chúng tôi đã làm việc hỗ trợ với nhau rất là nhiều trong lĩnh vực nông nghiệp, trong an ninh lương thực và chúng tôi đã cùng có những cái tham vọng là trở thành những cái nhà xuất khẩu lớn trên thị trường quốc tế trong lĩnh vực sản phẩm nông nghiệp. Just have a look around in the streets and see the beautiful colors of the Vietnamese products and the irresistible smell of its dishes. Và khi mà đi vòng quanh cái khuôn khổ triển lãm này, chúng ta sẽ rất là ngạc nhiên khi thấy có một sự đông đảo, rất là nhiều những cái sản phẩm của Việt Nam, những cái sản phẩm chất lượng cao và cùng với những cái công nghệ kỹ thuật của Hà Lan, chúng ta có thể cùng hỗ trợ và hợp tác với nhau để trở thành những nhà xuất khẩu lớn trên thế giới. But as country of honor, the Netherlands is also happy
and proud to show a touch and taste of the Dutch cuisine. Là quốc gia danh dự trong triển lãm quốc tế công nghệ thực phẩm Việt Nam ngày hôm nay, Hà Lan rất là vinh dự được giới thiệu và trình diễn cái nghệ thuật ẩm thực của Hà Lan trong 4 ngày tới. On the fair, there's a number of products present that show that our country is not only famous for tulips and wooden shoes, but especially famous for being the second largest exporter of food products in the world, with a very strong, competitive and innovative agri-food sector. Hà Lan được biết đến nhiều với những cái hình ảnh đặc trưng như là hoa tulip hay là cối xay gió hay là sản phẩm format. Thế nhưng mà qua triển lãm ngày hôm nay với những cái sản phẩm mang đến từ Hà Lan thì chúng ta sẽ thấy là Hà Lan nổi tiếng nhiều hơn trên thế giới ở cương vị là nhà xuất khẩu lớn thứ 2 trên thế giới về sản phẩm nông nghiệp, nằm trong top 5 cái nền kinh tế cạnh tranh nhất trên thế giới. Innovation is valued almost everywhere, but many factors, such as geography, determine to what extent you can be a front runner. The Netherlands did not become a leader of innovative agriculture by chance. Có hai bí quyết để khiến Hà Lan trở thành một trong những nước đứng đầu về xuất khẩu nông nghiệp, đó chính là công nghệ và không chỉ công nghệ mà đó là cái vị trí địa lý. Hà Lan trở thành nước đứng đầu không phải tự nhiên mà như thế. Our ancestors battled to hold back the North Sea and stop rivers from flooding the land. Fertile farmland was scarce, so they had to be inventive. They worked together to reclaim new land. Hà Lan là một nước nằm dưới mực nước biển. Tổ tiên người Hà Lan cũng đã phải rất là cố gắng nỗ lực rất nhiều để chống chọi và để cùng đối với thiên nhiên để bồi đắp thêm, có thêm những cái đất để xây dựng làm nông nghiệp. Initially, such innovation was born out of necessity, but the last century, fostering and encouraging innovation became government policy. Và tất cả khi mà đạt được những điều đó, tất cả là nhờ có sự đổi mới, nhờ có sự tiến bộ và luôn luôn cố gắng nỗ lực không ngừng của người Hà Lan để tạo ra nhiều sản phẩm hơn từ những cái nguồn lực ít hơn. And we've been investing, like Vietnam does, in our farmers and in developing expertise ever since. We've also been stressing the importance of cooperation between governments, the private sector, knowledge institutes, and civil society, what we call the Dutch diamond. Và những cái chính sách về đổi mới đã trở thành những cái chính sách của chính phủ Hà Lan, không còn chỉ là nỗ lực của từng cái thành phần trong xã hội. Một cái yếu tố tôi muốn chia sẻ, một yếu tố cốt lõi để làm nên cái sự thành công của Hà Lan, đấy là mô hình hợp tác theo hình viên kim cương. Đấy chính là sự hợp tác giữa cơ quan chính phủ, giữa người dân, giữa các tổ chức tri thức, những tổ chức tri thức, giữa các doanh nghiệp và các tổ chức xã hội. Recently, Vietnam has taken significant steps to increase its agricultural productivity, and you have developed high-quality products for the European market. In recent decades, we've witnessed your impressive progress in the field of food. Your region has made meaningful and productive gains in reducing hunger and malnutrition, and that is a great achievement that deserves compliments. Trong những cái thập kỷ vừa qua, đặc biệt là trong những năm gần đây, chúng tôi đã nhận thấy một cái sự thay đổi rất lớn lao ở Việt Nam, cả trong lĩnh vực nông nghiệp và trong lĩnh vực thực phẩm. Các sản phẩm nông nghiệp của Hà Lan của Việt Nam đã tiến ra thị trường thế giới rất nhiều và đặc biệt là tiến sâu vào trong thị trường châu Âu. Những cái sản phẩm, những cái thực phẩm của Hà Lan, của Việt Nam ngày càng được sản xuất nhiều và cũng ngày càng có chất lượng cao. And of course, there are many challenges ahead of you to further strengthen your value chains, your added value, your food safety standards, taking into account sustainability and climate change. But please rest assured that you will find the Netherlands by your side. Tuy nhiên, đối với Việt Nam vẫn còn rất là nhiều thách thức ở phía đằng trước. Và Hà Lan sẽ luôn ở bên cạnh Việt Nam để cùng nỗ lực và cùng hợp tác để nâng cao chuỗi giá trị thực phẩm, chuỗi giá trị nông nghiệp để cùng có được những cái sản phẩm tốt hơn, giá trị hơn vì một nền nông nghiệp phát triển bền vững, vì một nền kinh tế phát triển bền vững. Let me use this speech again to underline our friendship and partnership, not only in this special FoodExpo 2018, but in the past and in the future.
Tôi muốn nhấn mạnh rằng là cái quan hệ lâu dài, quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam Hà Lan không chỉ thể hiện trong việc tham gia cái hội chợ triển lãm FoodExpo lần này mà còn thể hiện cả trong quá khứ và trong tương lai chúng ta sẽ còn có những hợp tác rất là thành công. And being the country of honor, I would like to warmly invite all of you to visit our Holland Pavilion and experience Dutch food products and also see and taste demonstration of Michelin star chef Michel Laus, who will show his talents cooking with specific Dutch products. Và với tư cách là quốc gia danh dự, tôi xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị sau lễ khai mạc thì có thể đến thăm gian hàng Hà Lan không chỉ hôm nay và trong vòng 4 hôm nữa để cùng thưởng thức, cùng cảm nhận thưởng thức những món ăn, những hương vị của Hà Lan được thực hiện bởi đầu bếp Michelin star, đầu bếp đẳng cấp Michelin từ Hà Lan đến. The Netherlands is not famous for its cuisine as Vietnam is, but I hope that this expo gives us the possibility to show you that we actually can cook. Hà Lan là nước đứng thứ 2 thế giới về xuất khẩu sản phẩm nông sản, nhưng phải thú thật là Hà Lan không phải rất là nổi tiếng về nghệ thuật ẩm thực như Việt Nam. Tuy nhiên, thông qua triển lãm này chúng tôi cũng muốn giới thiệu hương vị của Hà Lan đến quý vị thông qua đầu bếp. And let me also point your attention to the seminar that we will have tomorrow on food safety, called The Added Values by Improving Agri-Food Value Chain and Food Safety in Vietnam, which will be probably a very interesting seminar to attend for those interested in food safety and internationalization. Và trong khuôn khổ triển lãm này cũng như là trong khuôn khổ hợp tác giữa chính phủ Việt Nam và chính phủ Hà Lan, ngày mai ngày 15 trên tầng 3 của triển lãm này thì sẽ diễn ra hội thảo về gia tăng giá trị bằng cách là tăng cường chuỗi giá trị, củng cố chuỗi giá trị nông sản cũng như là củng cố hệ thống an toàn thực phẩm ở Việt Nam. Đấy là cái chương trình hội thảo này nằm trong khuôn khổ hợp tác giữa Việt Nam và Hà Lan, thì giờ là rất mong đón tiếp được quý vị. I wish you fruitful and tasteful Vietnam Food Forum and FoodExpo 2018, and I encourage you to share, dialogue and discuss for the greater good of everybody. And once again, my big compliments to the Vice Minister and the Director General for having organized this event. Thank you. Come on. Và một lần nữa tôi cũng xin gửi lời chúc thành công cho đến diễn đàn Food Forum của Việt Nam ngay sau cái chương trình khai mạc này. Xin gửi một lời khen cũng như là một lời cảm ơn đến Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải, đến Bộ Công Thương vì đã tổ chức cho đến giờ phút này là một tổ chức rất là thành công triển lãm công nghệ công nghiệp thực phẩm Việt Nam. Xin trân trọng cảm ơn bà đại sứ. Thank you very much, Your Excellency. Sau đây, ban tổ chức xin trân trọng kính mời ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương có bài phát biểu khai mạc. And now the organizing board is pleased to invite His Excellency Do Thang Hai, Vice Minister of Industry and Trade of Vietnam, to stage to deliver the opening remark. Kính thưa bà Ansbeth Ackerman, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Vương quốc Hà Lan tại Việt Nam. Kính thưa bà Rosario Hotel, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Uruguay tại Việt Nam. Kính thưa các vị tổng lãnh sự của các nước Italia, Cuba, Malaysia, Thái Lan, Indonesia tại thành phố Hồ Chí Minh. Kính thưa tất cả các vị đại biểu, các vị khách quý. Her Excellency Ansbeth Ackerman, Ambassador of the Netherlands in Vietnam, Her Excellency Rosario Hotel, Ambassador of the Uruguay in Vietnam, Consul Generals of Cuba, Indonesia, Italy, Malaysia, and Thailand, distinguished guests, ladies and gentlemen. Thay mặt Bộ Công Thương nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và thay mặt ban tổ chức triển lãm quốc tế công nghiệp thực phẩm Việt Nam, Vietnam FoodExpo 2018, tôi nhiệt liệt chào mừng và cảm ơn sự hiện diện của các vị là lãnh đạo Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, đại diện cho các bộ, ngành của đoàn ngoại giao, các vị khách quý, các đoàn doanh nghiệp Việt Nam và quốc tế và của các cơ quan thông tấn báo chí truyền thông đã tới dự và đưa tin về lễ khai mạc triển lãm được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm nay.
On behalf of the Ministry of Industry and Trade of Vietnam and of the Organizing Board of Vietnam International Food Industry Division, or Vietnam FoodExpo in 2018, I would like to express our gratitude and welcome to all the leaders of provinces and cities, representatives of Ministry Industries, diplomatic corps, distinguished guests, correspondent agencies, Vietnamese and international businesses to the opening ceremony of Vietnam FoodExpo 2018 being held in Ho Chi Minh City today. Tôi rất là vui mừng được gặp lại rất nhiều các đối tác cũng là những người bạn của Việt Nam cũng như là của cá nhân tôi, và do thời gian không có đủ để giới thiệu từng các quý vị, nhưng mà chúng tôi thấy là cũng còn rất nhiều các quý vị có mặt tại đây, ví dụ như là sự hiện diện của ngài Myung Shinji, là chủ tịch của hiệp hội các nhà nhập khẩu của Hàn Quốc tại Việt Nam. Còn có rất nhiều các người bạn của tôi, ví dụ như chef Lily là những cái người mà rất có tình cảm với Việt Nam, cũng đã biết tôi là hơn 20 năm qua. I'm also very pleased to welcome all the, all friends who have come today, but due to limited time, I don't have time to introduce all of you, such as the chairman of khai or Mr. Jeff from America. Thưa các quý vị đại biểu, các vị khách quý, qua hơn 20 năm xây dựng và phát triển ngành công nghiệp thực phẩm Việt Nam, một trong những ngành công nghiệp mũi nhọn, đã có những sự chuyển mình đổi mới tích cực trong tổng thể các khâu sản xuất kinh doanh, đáp ứng ngày càng hiệu quả cho tiêu thụ trong nước và xuất khẩu, góp phần quan trọng vào việc bình ổn thị trường, an sinh xã hội và tăng trưởng của kinh tế của Việt Nam. Nhằm hướng tới mục tiêu phát triển bền vững ngành công nghiệp thực phẩm quốc gia, thời gian qua là Bộ Công Thương đã phối hợp cùng các bộ, ngành, các cơ quan hữu quan và doanh nghiệp tập trung đẩy mạnh nhiều hoạt động, thực hiện các giải pháp cụ thể trong việc phát triển sản phẩm, tổ chức sản xuất, quảng bá thương hiệu, nâng cao năng lực cạnh tranh và mở rộng thị trường trong và ngoài nước. Rất nhiều sản phẩm thực phẩm của Việt Nam ngày nay không chỉ dừng ở mức cung cấp nguyên liệu thô mà đã có hàm lượng chế biến sâu hơn, giá trị gia tăng cao hơn, chiếm lĩnh thị trường nội địa và xuất khẩu. Để giúp các doanh nghiệp công nghiệp thực phẩm Việt Nam phát huy tốt hơn năng lực nội tại, nắm bắt và tận dụng những ưu đãi của nhiều hiệp định thương mại tự do song phương, đa phương thế hệ mới mà Việt Nam tham gia là thành viên, bứt phá mạnh mẽ hơn nữa trên thị trường quốc tế, Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các cơ quan hữu quan cùng các doanh nghiệp tổ chức triển lãm Việt Nam FoodExpo thường niên. Đây là một trong những hoạt động xúc tiến thương mại nổi bật cho ngành nhằm tạo một diễn đàn giao thương và đầu tư chuyên nghiệp, hội tụ hàng trăm với hàng nghìn thương hiệu sản phẩm nông sản thực phẩm chủ lực và đang phát triển của Việt Nam và các tinh hoa thực phẩm thế giới, cùng đa dạng các loại máy móc công nghệ chế biến thực phẩm tiên tiến và hiện đại. Ladies and gentlemen, after over 20 years of development, the food industry, one of the key sectors in Vietnam, has significantly transformed in both production and distribution, effectively meeting the increasing demands of both domestic consumption and export, contribute significantly to the stabilization of the social welfare and the economic growth. With a view to the sustainable development of the national food industry, the Ministry of Industry and Trade of Vietnam has collaborated with related ministries, agencies, and the business community to conduct various activities and specific solutions in the product development, manufacturing, brand promotion, which help to enhance the industry's competitiveness and assist with the market expansion both domestically and internationally. Vietnam is now not only a supplier of the raw materials, but also able to offer a higher value-added food products, which are highly appreciated by the local and international markets. In order to assist Vietnamese food company in the further development and take better advantage of the various new generation bilateral and multilateral free trade agreements, of which Vietnam is a member, the Ministry of Industry and Trade of Vietnam hosts Vietnam FoodExpo annually. This is one of the remarkable trade promotion activities for the food industry, which aims at creating a professional trade investment platform where hundreds of businesses get together with thousands of Vietnamese food brands and key agriculture produce, along with high-quality food products all over the world and a variety of state-of-the-art advanced food processing technologies and solutions. Thưa các quý vị đại biểu, các vị khách quý, Việt Nam FoodExpo 2018 được diễn ra từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 11 2018 tại thành phố Hồ Chí Minh, có quy mô lớn lên tới hơn 600 gian hàng của 450 doanh nghiệp,
của Việt Nam từ 31 tỉnh thành phố trong nước và 23 quốc gia vùng lãnh thổ trưng bày trên toàn bộ 13.000 m² của tòa nhà triển lãm này nhằm hỗ trợ các tổ chức doanh nghiệp tối đa hiệu quả tham gia triển lãm. Ban tổ chức thực hiện nhiều hoạt động tăng cường kết nối giao thương giữa doanh nghiệp Việt Nam và nước ngoài, đón các đoàn khách quốc tế đến giao dịch, mua hàng, tổ chức hàng loạt các sự kiện hội nghị hội thảo, các chương trình và cuộc thi có ý nghĩa và của chuyên ngành công nghiệp thực phẩm như hội thảo xúc tiến đầu tư trong lĩnh vực công nghiệp chế biến thực phẩm, hội thi nấu ăn quốc tế Sài Gòn, lễ ký hợp tác hợp đồng kinh doanh, các trình diễn ẩm thực. Và một trong những sự kiện song hành không thể thiếu của triển lãm năm nay là Hội nghị Quốc tế Công nghiệp Thực phẩm Việt Nam kết hợp giao dịch thương mại. Hội nghị nhằm chia sẻ về xu hướng thị trường nông sản thực phẩm trên thế giới trong thời đại phát triển công nghệ và kinh nghiệm triển khai thực tế tại các tổ chức và doanh nghiệp, từ đó giúp cho doanh nghiệp nông sản thực phẩm tìm ra những hướng phát triển hiệu quả trên cơ sở ứng dụng công nghệ cao. Ladies and gentlemen, Vietnam FoodExpo 2018, which takes place from the 14th to 17th November in Ho Chi Minh City, is a large-scale exhibition with more than 600 stands of 450 exhibitors from 31 provinces and cities in Vietnam and from 23 countries and territories in the world, occupying all over the 13,000 square meters of the venue. In order to help the participants to make the most of the time exhibition, many concurrent activities and events are also organized to enhance trade links between Vietnamese and foreign enterprises, including hosting international trade buyer delegations, holding a series of informative conferences and seminars such as Investment Promotion Conference in the Food Processing Industry, the Saigon International Cooking Contest, Business Cooperation Signing Ceremonies, culinary shows. Among those activities, the Vietnam Food Forum 2018 comes into prominence together with its business matching services on the sidelines. The forum is going to share the update of the world food market in the era of technological development and related practical experiences conducted in some organizations and enterprises, thus helping the companies in the food industry to find effective development solutions based on the application of technologies. Thưa các quý vị đại biểu, các vị khách quý, Bộ Công Thương tin tưởng Vietnam FoodExpo 2018 sẽ mang lại những cơ hội thiết thực để các doanh nghiệp Việt Nam và quốc tế cũng như là các khách tham quan tiếp cận các sản phẩm phù hợp với xu thế mới của thị trường thực phẩm trong và ngoài nước, các thành tựu đổi mới về khoa học công nghệ bảo quản chế biến thực phẩm, tạo môi trường xúc tiến thương mại thuận lợi cho việc tiếp cận, gặp gỡ trực tiếp các đối tác tiềm năng để quảng bá thương hiệu, mở rộng thị trường, đóng góp quan trọng cho những bước chuyển mình mạnh mẽ và bền vững của ngành công nghiệp thực phẩm Việt Nam trong tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế ngày càng sâu sắc, đưa Việt Nam dần trở thành quốc gia có nền công nghiệp thực phẩm an toàn, hiện đại và có năng lực cạnh tranh quốc tế. Ladies and gentlemen, we believe Vietnam FoodExpo 2018 will become an effective platform for businesses and visitors to assess new trending products, innovative solutions in food preservation and food processing technology. The exhibition also creates a favorable trade promotional environment for food businesses to promote their brands, expand their market, and therefore contribute significantly to the strong and sustainable transformation of Vietnamese food industry in ever deepened international economic integration process, gradually assisting Vietnam on its way to an industrialized country with a safe, modern, internationally competitive food industry. Bộ Công Thương đánh giá cao sự hiện diện với quy mô lớn và có chất lượng của đoàn các cơ quan, tổ chức, hiệp hội và doanh nghiệp Hà Lan tại Vietnam FoodExpo 2018 với vai trò là quốc gia danh dự, khu gian hàng quốc gia Hà Lan chắc chắn sẽ là một trong những điểm nhấn nổi bật tại triển lãm này. We highly appreciate the active participation of Dutch companies at Vietnam FoodExpo 2018. With considerable presence at the exhibition as a country of honor, its participation will undoubtedly contribute to the success of the exhibition. Thay mặt Bộ Công Thương, tôi cũng xin gửi lời cảm ơn chân thành sự hỗ trợ hợp tác của các bộ ngành địa phương, hiệp hội ngành hàng, các đại sứ quán, các tổ chức của Việt Nam và quốc tế, các cơ quan thông tấn báo chí, các doanh nghiệp trong quá trình tổ chức triển lãm này. On behalf of the Ministry of Industry and Trade of Vietnam, I would like to take this opportunity to express our sincere thanks to the active support and cooperation of the Ministry of Industries, associations, embassies, Vietnamese international organizations,
corresponding agencies as well as the businesses in holding this exhibition. Tôi xin trân trọng tuyên bố khai mạc triển lãm quốc tế công nghiệp thực phẩm Việt Nam Vietnam FoodExpo 2018. Now I would like to declare the Vietnam FoodExpo 2018 now officially open. Chúc triển lãm của chúng ta thành công tốt đẹp. Xin chúc các quý vị đại biểu, các vị khách quý sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Xin chúc tất cả các doanh nghiệp Việt Nam và quốc tế tham dự triển lãm đạt được những kết quả thiết thực. May I wish great health and success to all distinguished guests and a resounding success to Vietnam FoodExpo 2018 and all of its participants. Xin trân trọng cảm ơn. Thank you very much. Trân trọng cảm ơn bộ trưởng. Thank you very much, sir. Tiếp theo chương trình, ban tổ chức xin trân trọng kính mời các quý vị đại biểu có tên sau lên sân khấu tham dự lễ cắt băng khai mạc triển lãm. Về phía Việt Nam, xin trân trọng kính mời We are now heading to the official ribbon cutting ceremony of the exhibition. We would like to invite the following distinguished guests to the stage for the ceremony. ông Đỗ Tăng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương, ông Vũ Bá Phú, Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương, ông Tạ Hoàng Linh, Vụ trưởng Vụ Thị trường châu Âu Trung Mỹ Bộ Công Thương, ông Nguyễn Quốc Bản, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Cục trưởng Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, ông Phạm Xuân Đà, đại diện Bộ Khoa học Công nghệ, Cục trưởng Cục Công tác phía Nam. From the international organizations, we would like to invite Her Excellency INTEC Ackerman, Ambassador of the Netherlands to Vietnam, and Mr. Frick Bossener, Special Envoy from the Ministry of Agriculture, Natural and Food Quality of the Netherlands, representing the Netherlands, the country of honor at Vietnam FoodExpo 2018. Sau đây, tôi xin phép được đếm 1, 2, 3 để trân trọng kính mời quý vị đại biểu cùng cắt băng khai mạc. Now may I count to 3 when you will cut the ribbon on together. Are you ready? 1, 2, 3. Một lần nữa xin cảm ơn các vị khách quý đã đến dự lễ khai mạc Vietnam FoodExpo 2018 ngày hôm nay. Thank you very much once again for attending the opening ceremony of Vietnam FoodExpo 2018 today. Could you please come on the stage for